Chiều ngày 5 tháng 4, trường Trung học cơ sở Trần Phú tổ chức chuyên đề dạy học theo chủ đề tích hợp tình cảm gia đình trong kháng chiến chống Mỹ qua các tác phẩm ngữ văn lớp 9. Chuyên đề diễn ra trong thời gian 90 phút do cô giáo Đoàn Thị Kim Thèm, trường Trung học cơ sở Trần Phú thực hiện. Sau phần khởi động là hoạt động hình thành kiến thức và hoạt động vận dụng hình thành kiến thức. Sự tương tác tích cực giữa giáo viên và học sinh đã làm tái hiện rõ nét vẻ đẹp tình cảm của bà và cháu trong bài thơ Bếp lửa của nhà thơ Bằng Việt, tình cảm cha con trong truyện Ngắn chiếc lược ngà của nhà văn Nguyễn Quang Sáng và tình mẫu tử thiêng liêng sâu nặng trong bài thơ Khúc hát ru những em bé lớn trên lưng mẹ của tác giả Nguyễn Khoa Điềm. Trong bối cảnh đất nước chìm trong khói lửa chiến tranh, tình cảm gia đình là tình cảm thiêng liêng quý giá và khi đất nước hòa bình độc lập, tình cảm đó càng phải được vun đắp, trân trọng và giữ gìn. Thông qua chuyên đề đã giúp học sinh hiểu đúng, hiểu sâu kiến thức, đồng thời mở rộng vốn hiểu biết những lĩnh vực khác liên quan đến bài học. Đây là hình thức ôn tập kiến thức, chuẩn bị những điều kiện cần thiết cho học sinh lớp 9 tham dự kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10. Đây cũng là một trong những hoạt động của trường Trung học cơ sở Trần Phú hưởng ứng chủ đề năm ngân sách và giáo dục của quận.